Thì đơn hàng Phúc Long 3 lít nước, giá trị của 3 lít nước này là 200.000. Đây đã riêng nha các bạn. Thì là bên này là giá trễ quá, khách quán làm lâu quá với khách có việc gấp, có khách đi với khách không nhận, với khách nhắn tin là cho mình luôn. Đây. Cũng là đơn này khách thanh toán trước rồi, thanh toán qua thẻ rồi nên là khách cho luôn. Bây giờ mình sẽ múc ba cái ly này nha các bạn. Đấy mình thử đổ hết 3 ly vào đây xem mà uống nó kỳ vị nó như thế nào nha các bạn. Và bỏ ngoài uống nó tắm. Không biết là có đau bụng không, hy vọng là không. Ôi ly này ly này anh đồ chung được rồi, ly này để là riêng uống. Ăn luôn. Ok. Ok. Còn cái này thì mình đi cầm cái mình rút. Đây mình để đi cầm cái